Với cách đánh này rõ ràng chúng ta kiếm được vài phần trăm một ngày, hơn 2%, hơn 3% một ngày là chuyện chúng ta có thể làm được khi chúng ta sử dụng cái chỉ báo này. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay của mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái chỉ báo mới để giúp cho mọi người làm được hai cái việc rất là quan trọng như sau. Đó là xem cái xu hướng của mọi người là một cái xu hướng mạnh hay là một cái xu hướng yếu, và giúp cho chúng ta dự đoán được cái xu hướng sắp tới của thị trường nó là một xu hướng tăng hay xu hướng giảm. Và với hai cái điều này thì chúng ta sẽ có những entry rất là tốt và giúp chúng ta tối ưu hóa được cái lợi nhuận của chúng ta nhiều nhất. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong video này của mình những cái chỉ báo đó mà mình muốn giới thiệu cho mọi người là chỉ báo gì, đúng không ạ? Và trước khi bắt đầu video của chúng ta ngày hôm nay, mình muốn chia sẻ với mọi người một điều là với rất nhiều các bạn thì các bạn có hỏi mình là mình có tổ chức một cái khóa học hay không. Thì đến thời điểm hiện tại thì mình mới dám và mình mới có thể chia sẻ với mọi người là sắp tới mình sẽ có một cái lớp để mình chia sẻ toàn bộ những cái kiến thức và chia sẻ toàn bộ những cái kinh nghiệm của mình ở trên thị trường này trong vòng 10 năm vừa qua. Thì mình sẽ không dám gọi đây một khóa học, mà mình chỉ dám gọi đây sẽ là một trong những cái buổi mà mình sẽ chia sẻ kiến thức cho mọi người thôi. Và nó sẽ có một cái khoản phí, và để biết được cái thông tin về cái lịch và cái lịch trình cũng như là cái nội dung của mọi người, có thể mọi người sẽ nhận được sau cái khóa này. Và toàn bộ những cái thông tin về chi tiết là nội dung về tất cả mọi thứ thì mọi người có thể truy cập trang web của mình. Như mọi người thấy trên màn hình thì toàn bộ những cái thông tin về khóa học này thì mọi người sẽ nắm được hết, bao gồm là thời gian học này, bao gồm là nội dung học này, bao gồm là những cái quyền lợi cũng như là những cái mà mình sẽ hỗ trợ được cho mọi người trong suốt cái thời gian học và trong suốt cái thời đoạn về sau là gì, thì tất cả đều đã có hiện ở trên cái trang web này. Và mình rất hy vọng là mình có thể sẽ được đồng hành với mọi người trong thời gian sắp tới để cùng chúng ta chia sẻ kinh nghiệm với nhau, và chúng ta sẽ đi với nhau trong khoảng thời gian lâu hơn và dài hơn, được không ạ? Và chúng ta sẽ bắt đầu cái phần chính của video của chúng ta ngày hôm nay. Và cái chỉ báo mà mình muốn chia sẻ mọi người ngày hôm nay đấy là AO. Thì cái tên đầy đủ nó là Awesome Oscillator. Và một cái tên gọi của nó đã cho mọi người thấy được một cái tác dụng nó rất là lớn, là nếu mà dịch ra tiếng Việt thì nó sẽ là một cái chỉ báo dao động tuyệt vời. Thì bởi vì đây là một cái tên mà làm cho mình cảm thấy rất là hứng thú và cảm thấy nó rất là tò mò. Tại sao lại có một cái tên nó là Awesome chứ nó không phải là một cái tên gì đó khác như kiểu là một cái chỉ báo normal, tức là normal oscillator, tức là những cái chỉ báo bình thường. Và đây nó sẽ phải một cái chỉ báo tuyệt vời như thế ở ngay từ trong cái tên gọi. Thì chính cái điều đó giúp cho mình và làm cho mình thôi thúc để mình tìm hiểu thêm về cái chỉ báo này nhiều hơn. Và khi mà mình đã dùng cái chỉ báo này và mình áp dụng vào thực tế thì mình thấy đúng thật là những cái giá trị nó đem lại cho chúng ta rất là nhiều, rất là lớn. Và bởi vì do cái khoảng thời gian mà chúng ta cần thiết để chúng ta master được cái chỉ báo này, mình nghĩ nó sẽ khá là lâu. Thế nên là mình sẽ chia cái video này ra thành hai cái video. Thì ở trong cái bài ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về những cái kiến thức về nền tảng của chỉ báo này, và mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cách để cho mọi người sử dụng cái chỉ báo này một cách đơn giản nhất nhưng vẫn hiệu quả. Và trong cái phần tiếp sau, cái video tiếp sau trong cái series này thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người cách sử dụng cái chỉ báo này theo một cái chiều hướng nó nâng cao hơn, để giúp cho mọi người tối ưu hóa được cái điểm entry, tối ưu hóa được cái điểm take profit, và giúp chúng ta hạn chế được những việc mà stop loss nó không cần thiết, đúng không ạ? Và đầu tiên thì chúng ta lúc nào cũng thế, chúng ta sẽ cần phải đi và chúng ta sẽ cần phải biết được đấy là cái chỉ số dao động AO này là gì. Đó, thì chúng ta sẽ phải nắm được những kiến thức cơ bản thì bao giờ chúng ta mới đi được lên những cái nền tảng sau nó sẽ dễ hơn. Thì đây nó sẽ là một chỉ số dạng đồ thị được thiết kế để đo lường cái xu hướng biến động của thị trường. Đó, tức là nó sẽ giúp cho mọi người là biết được cái thị trường nó đang ở trong trạng thái nó biến động lớn hay nó đang ở trong trạng thái nó biến động nhỏ. Đó, nó sẽ rất là hay. Và cái này nó sẽ làm được cái gì? Nó sẽ dự báo được xu hướng tăng và giảm của hàng hóa cũng như là của tiền tệ, hoặc là của bất cứ một cái loại thông tin gì ở trên đồ thị mà mọi người đang dự đoán ở trong thời gian trong tương lai. Nó sẽ giúp cho chúng ta biết được là đâu sẽ là điểm mua, đâu sẽ là điểm bán, đâu sẽ là cái thời điểm mà chúng ta nên kết thúc cái việc chúng ta gồng lệnh, đâu sẽ là cái thời điểm để chúng ta nên chốt lời, đâu là cái thời điểm chúng ta nên cắt lỗ. Thì nếu mà chúng ta thông thạo cái chỉ báo này thì nó sẽ giúp cho chúng ta rất là nhiều. Đó. Trước khi chúng ta tìm hiểu sâu hơn về chỉ báo này thì mình muốn chia sẻ cho mọi người là những cái ưu điểm cũng như là những cái nhược điểm, để chúng ta biết được là khi mà chúng ta tìm hiểu về cái chỉ báo này thì chúng ta sẽ có gì ở trong tay, và chúng ta sẽ có những cái vấn đề gì mà chúng ta sẽ phải để ý để chúng ta lưu tâm để chúng ta không bị mắc phải những cái vấn đề đó nữa. Thì ở đây chúng ta sẽ có những cái ưu điểm mà mình đã ghi nốt lại cho mọi người. Đó là gì? Thứ nhất đấy là nó sẽ rất là hữu ích
ở trong những thời điểm mà thị trường nó có xu hướng. Tức là nó sẽ ở trong cái thời điểm mà thị trường nó trend tăng hoặc là trong thị trường nó có trend giảm thì nó sẽ rất là hữu ích và sẽ rất là lợi hại đó. Và nó có thể sử dụng cho tất cả những cái loại tài sản khác nhau là cái ưu điểm thứ hai của nó. Tức là nó có thể đều thể sử dụng được cho tiền này, nó có thể đều sử dụng được cho vàng này, và nó sẽ lại sử dụng được cho tất cả những loại hàng hóa khác, nông sản này, chỉ số này, rồi những cái hàng hóa phái sinh thì nó đều có thể áp dụng được. Đấy là cái ưu điểm thứ hai của nó. Và cái thứ ba của nó nữa là cái rất là quan trọng, đấy là gì? Nó sẽ giúp cho chúng ta đo được cái đà của thị trường. Nó sẽ cho biết là cái đà lên nó sẽ còn có thể nó sẽ kéo dài được trong bao lâu, và cái đà xuống thì có thể nó sẽ còn kéo dài trong bao lâu. Thì đối với những trader thì đây sẽ là những thông tin nó rất là quan trọng, và nó sẽ là những cái thông tin rất là hữu ích để giúp cho mọi người có được những cái cảm giác tốt hơn ở trên thị trường này. Tuy nhiên là cái chỉ báo nào cũng thế, nó sẽ có mặt ưu điểm và nó sẽ có mặt nhược điểm. Thì chúng ta nói về ưu điểm rồi thì chúng ta sẽ có những cái nhược điểm mà chúng ta cần phải lưu ý ở đây. Thứ nhất đó là gì? Nó sẽ tùy thuộc vào chiến lược thì nó có thể cung cấp nhiều cái tín hiệu nó sai. Thì đây là cái điều mà chúng ta sẽ phải chấp nhận. Nhưng ở trong cái phần sau của video mình sẽ giúp cho mọi người, và mình sẽ chỉ cho mọi người những cái kinh nghiệm là làm như thế nào để chúng ta hạn chế được những cái tín hiệu sai đó, hoặc là những cái tín hiệu nó bị nhiễu đó. Còn cái điều thứ hai đó là gì? Nó sẽ kém hiệu quả khi sử dụng như một cái chỉ báo độc lập. Thì đây là một cái điều mình nói và mình chia sẻ với mọi người rất là nhiều rồi. Bất cứ khi nào chúng ta dùng một cái chỉ báo nào đó thì chúng ta cũng sẽ phải kết hợp với những cái chỉ báo khác và kết hợp với những cái kinh nghiệm khác, chứ chúng ta sẽ không bao giờ chúng ta dùng một cái chỉ báo đó như là một cái chỉ báo độc lập và chúng ta tin tưởng vào nó hoàn toàn. Bởi vì chúng ta sẽ càng có nhiều cái điểm mà để chúng ta xác nhận, nhiều cái điểm để chúng ta xác minh, thì cái entry đó của chúng ta nó sẽ tốt hơn và nó sẽ đáng tin cậy hơn. Thì đây là cái điều mà mình muốn nhắc mọi người khi mà chúng ta sử dụng bất cứ một cái chỉ báo nào đi chăng nữa, được không ạ? Và chúng ta nói về cách hoạt động và cách cài đặt, thì đây sẽ là một cái chỉ báo mà nó có sẵn và nó mặc định ở trên MT4. Thì mọi người sẽ có thể vào cái phần đó là Indicator, xong chúng ta chọn những cái chỉ báo của Bill Williams đó, xong cho chúng ta sẽ chọn Awesome Oscillator đó. Sau khi chúng ta chọn cái này xong thì nó sẽ hiển thị ở trên màn hình, và nó sẽ cho chúng ta biết được đầy đủ những cái thông tin mà chúng ta sẽ nhìn thấy được về sau. Mình sẽ chỉ cho mọi người cách đọc và cách nó hiểu được những cái chỉ báo này nó sẽ là như thế nào, được không ạ? Vậy thì chúng ta đã xong về cái phần cài đặt và chúng ta đã xong về cái phần nền tảng. Thì chúng ta sẽ cần phải tìm hiểu thêm một chút là cái chỉ báo này nó sẽ được tính như thế nào. Bởi vì có rất nhiều cái chỉ báo mình có bỏ qua cho mọi người phần công thức tính, nhưng ở trong cái chỉ báo này tại sao mình muốn mọi người nắm được và mọi người hiểu được? Bởi vì nó sẽ có những cái lý do rất là hay, mình sẽ giải thích cho mọi người sau đây. Thì công thức tính của nó là gì? Nó sẽ được tính toán dựa trên dữ liệu mà bao gồm là giá cao nhất và giá thấp nhất đó. Nó sẽ quan tâm đến cái giá trị cao nhất high và những cái giá trị thấp nhất là low ở trong một cái khung thời gian đó. Thì nó sẽ giúp cho chúng ta biết được những cái điều gì, thì lát nữa chúng ta sẽ nói chuyện về những cái điều đó. Và cái chỉ số AO đây nó sẽ được tính là hiệu số giữa cái giá trị trung bình đơn giản của 5 kỳ và giá trị trung bình đơn giản của 34 kỳ. Và dữ liệu được dùng để tính giá trị chính là giá high và low của các cái phiên giao dịch. Thì cái này nó sẽ giúp cho mọi người biết được là cái giá trị cao nhất và cái giá trị thấp nhất trong 34 cái phiên và trong 5 cái phiên gần nhất nó sẽ có cái sự mà nó ảnh hưởng đến nhau như thế nào. Thì mình sẽ bật cái màn hình cho mọi người dễ nhìn. Thì đây nó chính là cái chỉ số AO của chúng ta, nó biểu thị ở trên màn hình. Và những cái cột này nó sẽ cho chúng ta biết được là cái mức độ chênh giữa cái 34 phiên và cái 5 phiên nó sẽ là như thế nào. Thì ở đây chúng ta sẽ đi vào chi tiết của từng cái. Thì AO nó sẽ được biểu diễn trên khung thời gian nào thì giá trị được sử dụng là giá tương ứng với cái khung thời gian đó. Tức là nếu mà AO nó sử dụng ở trên cái khung 1 giờ hoặc là trên cái khung 5 phút chẳng hạn, thì cái giá đó nó sẽ được thể hiện là ở trên những cái dữ liệu về giá nó sẽ được thể hiện ở trong những bao nhiêu cái phiên, 34 cái phiên 1 giờ trước đó, 34 cái phiên mà 5 giờ trước đó. Hoặc là nếu ở trên khung 5M nó sẽ là 34 cái phiên 5 phút trước đó và 5 cái phiên 5 phút trước đó. Đó. Và cái chỉ báo này được biểu thị trên đồ thị là một cái biểu đồ dạng histogram. Đây nó sẽ giống như kiểu cái volume ấy, nhưng mà mọi người phải nhớ cho mình đây không phải là cái volume, bởi vì đây nó sẽ là thể hiện cái hiệu số giữa cái trung bình, cái giá cao nhất. Nó sẽ là cái SMA. Đây cái công thức đây mình chỉ cho mọi người. Đây. Thì ở đây chúng ta sẽ có thể thấy được một điều là gì? Cái giá trung bình ở đây nó sẽ bằng giá của cái giá cao nhất cộng với giá thấp nhất chia cho 2.
Thì cái này nó sẽ là gì? Nó chính là trung bình cộng, đúng không ạ? Nó sẽ là trung bình của giá cao nhất và giá thấp nhất. Và cái AO này nó sẽ được tính bằng cái gì? Là nó sẽ tính bằng cái đường SMA của cái giá trung bình, tức là cái này trong 5 phiên, và nó trừ đi cái SMA trung bình của cái này trong 34 phiên. Đó, đúng không ạ? Giá cao nhất, giá thấp nhất này là trung bình. Đó. Thì cái điều này nó sẽ cho chúng ta thấy được cái gì? Ở đây mình có những cái lưu ý cho mọi người rất là dễ và rất là đơn giản. Đó là thứ nhất, đấy là độ dài của các cái cột AO càng cao thì khoảng cách giữa hai đường trung bình càng lớn. Đó. Vậy thì cái này nó sẽ được dịch ra như nào? Nghĩa là động lực của xu hướng sẽ càng mạnh, nó sẽ là tăng mạnh hoặc nó sẽ là giảm mạnh. Đây sẽ là cái ví dụ của mọi người. Như mọi người đã thấy ở đây, trong cái đoạn này những cái đường AO này nó đang rất là lớn, đúng không ạ? Thì ở đây nó sẽ cho thấy một cái xu hướng, nó sẽ làm xu hướng mạnh, đúng không ạ? Như mọi người nhìn thấy trong hình rõ ràng đây là xu hướng tăng mạnh. Còn như ở trong cái đoạn này cái AO ở đây nó rất dày và nó rất là cao, thì ở đây nó sẽ là một cái xu hướng nó xuống mạnh. Đây là xu hướng nó lên mạnh, đúng không ạ? Đây xu hướng nó sẽ lên mạnh, đúng không ạ? Đó. Thì đây là cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải nhìn và chúng ta cần phải hiểu được về cái chỉ báo AO này. Tức là những cái cột AO nó càng cao và cột AO nó càng dài thì cái động lượng của cái trend đó, của cái xu hướng đó nó sẽ rất là mạnh. Nó có thể là tăng mạnh hoặc nó có thể nó sẽ là giảm mạnh. Cái điều thứ hai nữa là gì? Khi mà AO lớn hơn 0 và đang tăng, tức là gì ạ? Các cái thanh màu xanh liên tiếp nhau và nằm trên cái đường 0 thì nó sẽ chứng tỏ cho một điều, đấy là gì? Nó sẽ chứng tỏ cho một xu hướng đang trên đà tăng mạnh. Còn trong cái trường hợp ngược lại là gì? AO giảm dần và những cái thanh này màu đỏ liên tiếp và nằm ở dưới cái đường 0 thì thị trường vẫn đang trong xu hướng tăng nhưng đà tăng đang giảm dần. Đó. Thì vào cái ví dụ mình sẽ chỉ cho mọi người nhìn cái điều này nó rõ thêm. Thì đây là cái trục số 0. Thì khi mà AO nó ở trên cái trục này mà nó bắt đầu nó dần dần đi lên như này thì nó sẽ cho chúng ta thấy được đây là một cái xu hướng nó lên mạnh và nó là một cái xu hướng nó tăng rất là ổn định. Đó. Rồi cho đến khi mà những cái AO bắt đầu là đi xuống dưới như này, nó sẽ cho chúng ta thấy được đây sẽ là một cái xu hướng, nó sẽ là một cái xu hướng nó giảm mạnh. Vậy thì ở trong cái trường hợp này chúng ta sẽ giải thích như nào? Đây là một cái xu hướng đang tăng, đúng không ạ? Nhưng sau đấy nó bắt đầu xuất hiện những cột đỏ này thì nó sẽ chứng tỏ cho chúng ta thấy là cái xu hướng tăng có khả năng đang yếu dần. Nó lên đây bắt đầu nó hồi phục, ở đây nó yếu. Thì cái này nó sẽ liên quan việc mà chúng ta sử dụng cái này để làm những cái phân kỳ và làm những cái nhận biết được những cái dấu hiệu của thị trường mà chúng ta sẽ nói đến ở trong phần sau. Thì đây sẽ là cái điều mọi người cần tạm thời nắm vững ở trong cái phần này. Và cái thứ ba nữa là gì? Là khi mà AO nhỏ hơn 0 và đang giảm, là cái điều nãy mình vừa nói cho mọi người ấy. Các cái thanh màu đỏ liên tiếp và nằm dưới đường 0 thì giá đang trong cái đà nó sẽ là đà giảm mạnh. Và nếu mà AO tăng dần, tức là trong một cái đà giảm mạnh nhé, mà AO tăng dần và nằm dưới đường 0 thì giá vẫn trong xu hướng giảm nhưng lực của cái này sẽ là đang giảm dần đi. Thì mình sẽ vẽ lại cái hình ở đây cho mọi người dễ nhìn. Đây sẽ là cái trục 0, đúng không ạ? Nếu mà những cái thanh này nó đang nằm dưới cái trục 0 như này, đó, đúng không ạ? Nó là những cái thanh màu đỏ. Nhưng sau đấy nó xuất hiện những cái thanh màu xanh. Nhưng mà nguyên cái cụm này nó vẫn dưới cái đường 0 này thì ở đây nó vẫn là trong một cái xu hướng giảm. Nhưng từ cái việc mà thanh màu đỏ chuyển sang thanh màu xanh thì nó sẽ chứng tỏ cho chúng ta thấy được là gì? Đó là cái xu hướng giảm nó đang có xu thế nó sẽ bị yếu đi dần, mà cái xu hướng tăng nó có thể nó đang xuất hiện dần dần trở lại. Đó. Thì đây sẽ là cái điểm mà chúng ta sẽ cần phải lưu ý và chúng ta sẽ cần phải ghi nhớ rất là kỹ về cái chỉ báo AO này. Vậy thì chúng ta đã cùng được biết và chúng ta đều được gọi là chia sẻ với nhau những cái cách đọc về những cái chỉ báo AO này rồi. Vậy thì cái cách dùng cái chỉ báo AO này nó sẽ có những cái cách dùng như thế nào? Thì nó sẽ có 3 cách dùng cơ bản và 3 cách dùng chính yếu. Tức là cái đầu tiên nó sẽ là cái việc mà nó phá vỡ ra cái đường 0, tức là cái đường mà trung tính ở giữa thì nó sẽ như thế nào. Thì chúng ta sẽ nói đến cái chuyện này trong cái bài học ngày hôm nay. Và nó có 2 cách nữa, là một cách để phát hiện phân kỳ rất là nhanh và rất là tiện hơn so với những cái chỉ báo khác. Và cái thứ ba nữa là xác định những cái kiểu là những cái mô hình dạng đĩa. Thì 2 cái về sau, cái mà phân kỳ và cái mô hình dạng đĩa thì chúng ta sẽ để dành để chúng ta nói ở trong cái bài ngày sau, cái bài tiếp theo trong cái series này. Bởi vì chúng ta nếu mà dồn hết tất cả vào một cái thì nó sẽ quá là nhiều và cái thông tin nó cung cấp cho mọi người rất là nhiều, thế nên là nó sẽ bị rất là dễ bị rối. Thì chúng ta sẽ đi vào cái đường, cái ngày hôm nay của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ nói về cái này thôi. Phân tích các giao điểm với cái đường zero, tức là cái đường trung tính ở giữa, thì từ đây chúng ta sẽ đưa ra được một cái phương thức chúng ta đánh như thế nào. Còn cái số 2 này và cái số 3 này chúng ta sẽ để dành trong cái phần của cái video lần sau.
Và cái phần này mình gạch chân và mình in đậm ở đây, nó là một cái tinh túy của cái chỉ báo này, và chúng ta sẽ gặp nhau ở trong cái series sau, được không ạ? Chúng ta sẽ đến vào cái phần thực tế của chúng ta ở trong cái phần đầu tiên của ngày hôm nay, đó là gì? Là phân tích các cái mức mà giao cắt của cái đường AO này với cái đường ngang zero. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy được một cái điều, đó là gì? Là khi mà AO này đi từ âm sang dương, tức là đi qua cái đường 0, đường zero, thì nó sẽ là xuất hiện một cái khả năng, một cái xu hướng tăng, và nó sẽ có một cơ hội mua cho chúng ta. Còn ngược lại, rất là đơn giản, khi AO đi từ dương sang âm thì tụt xuống dưới đường zero thì nó xuất hiện một cái xu hướng giảm, và đây sẽ là một cơ hội để bán cho chúng ta. Rất là đơn giản, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy được một điều, đó là gì? Là ở đây chúng ta sẽ có 8 cái trường hợp mà như chúng ta đã thấy ở trên màn hình. Tức là giá nó tụt xuống đây thì chúng ta có phá xuống dưới cái đường này, chúng ta sẽ sell. Đi lên ở đây chúng ta sẽ buy. Đây chúng ta sẽ buy. Đây sẽ sell. Buy. Và đây chúng ta sẽ sell, đúng không ạ? Thì cái điểm số 8 này chúng ta gióng lên đây thì chúng ta sẽ có một cái ở đây. Thì như ở đây chúng ta sell thì cái trường hợp này chúng ta sẽ là ok, đúng không ạ? Số 7 này chúng ta sẽ buy ở đây. Buy ở đây thì ở đây sẽ ok. Số 6 chúng ta sẽ buy được ok, đúng không ạ? Số 5. Riêng cái trường hợp số 5 này chúng ta sẽ sell ở đây. Thì có khả năng mọi người sell chậm sẽ bị sell ở đây. Thì này chưa chắc sẽ ok, chấm hỏi. Ở đây chúng ta sẽ buy, ok. Chỗ này chúng ta sẽ buy, đúng không ạ? Ok. Sẽ buy, ok. Chỗ này sẽ sell, thì chỗ này là fail. Đó. Thì như mọi người đã thấy thì đây là một cách đánh nó rất là đơn giản, và một cách đánh nó rất là dễ để thực hiện, và nó rất là dễ nhìn, nhưng cái hiệu quả nó đem lại nó rất là cao. Đó. Nhưng có một vấn đề, đó là gì? Đây là cái ví dụ của mình minh họa cho mọi người thôi, nên có thể mọi người sẽ thấy rất là dễ. Thế nên là bây giờ chúng ta sẽ phải đi vào cái phần thực tế để xem cái chỉ báo nó sẽ hoạt động như thế nào, và liệu nó có đủ đảm bảo được cái tỷ lệ chiến thắng đến 80-90% như ở trong cái hình minh họa này của mình hay không. Thì chúng ta sẽ cùng xem trên thực tế. Còn theo mình nghĩ thì chúng ta cứ vào thực tế chúng ta xem, và chúng ta sẽ tự đánh giá xem là cái mức độ tốt của nó sẽ là như thế nào, được không ạ? Và chúng ta sẽ vào cái phần thực chiến ở trên chart để chúng ta biết được là cái chỉ báo AO này khi vào thực tế thì nó sẽ chạy như thế nào và nó sẽ hoạt động như thế nào, được không ạ? Thì mình sẽ xét đến cái khoảng đầu tiên, đó là cái khoảng này khi mà cái đường AO nó bắt đầu chuyển từ âm sang dương ở đây như mọi người thấy. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy một cái vấn đề, đó là gì? Đó là khi mà chúng ta vào cái lệnh mua ở đây sau khi giá đóng cửa thì cái lệnh này đầu tiên chúng ta đã bị fail, đúng không ạ? Tiếp theo, sau đó chúng ta sẽ vào một cái lệnh ở đây khi mà cái đường AO bắt đầu nó chuyển sang trạng thái nó âm. Thì chúng ta vào một cái lệnh mua ở một cái lệnh bán ở đây thì chúng ta đã win được cái lệnh này, đúng không ạ? Tiếp nữa là chúng ta sẽ xem là gì? Chúng ta vào một cái lệnh mua ở đây. Chúng ta sẽ vào cái lệnh mua ở đây khi mà chuyển từ âm sang dương. Thì ở đây chúng ta có một cái kết quả thắng lợi nó cũng tương đối là tốt. Ở đây chuyển sang sell thì sao? Ở đây chúng ta chuyển sang sell. Thì ở đây chúng ta có một entry rất là tốt là chúng ta đã win. Chúng ta chuyển sang buy ở đây thì sao? Buy ở đây thì nó sẽ mua được ở đây. Chúng ta ăn được một cái đoạn rất là ngắn. Ví dụ như đoạn này thì sao? Đoạn này nó nhiễu và chúng ta cứ nhất tuân thủ theo cái này, ở đây nó sẽ bị fail này. Và chúng ta sell phát nữa ở đây nó sẽ bị fail. Đó. Nhưng bù lại ở đây đến đoạn này thì nó sẽ vẫn đủ để nó win, đúng không ạ? Ở đây thì sao? Ở đây thì nó có khả năng bị fail. Đó. Và ở đây thì nó xuống rất là mạnh này. Đó, khi mà giá nó chuyển. Ở đây đi lên thì nó sẽ ăn được một đoạn nhỏ nhỏ ở đây. Đây đi xuống thì nó sẽ ăn được một đoạn nhỏ nhỏ ở đây. Đó. Thì như tất cả những cái gì mà mọi người đã thấy ở đây, tức là cái chỉ báo này, mình đã nói mọi người rồi, tức là cái chỉ báo nó sẽ có những cái độ win và độ fail của nó nhất định, thì mọi người cũng sẽ phải cân nhắc về những cái điều đó. Nhưng cái cách đơn giản nhất khi mà chúng ta học cái chỉ báo này và chúng ta sẽ hạn chế cái điểm nó bị fail nó sẽ là cái gì thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người như sau. Còn nếu mà sau này chúng ta học nhiều cái chỉ báo khác nhau và chúng ta có khả năng chúng ta kết hợp, ví dụ chúng ta kết hợp được cái AO này, chúng ta kết hợp được cái trendline, chúng ta kết hợp được EMA, chúng ta kết hợp được Ichimoku, thì chúng ta sẽ mang cái này, mình sẽ chia sẻ mọi người ở trong một cái video riêng biệt là chúng ta sẽ kết hợp nó thành một cái combo nó như thế nào.
Còn ở đây mình đang chỉ cho mọi người cách là nếu chúng ta bước đầu chúng ta tìm hiểu về cái chỉ báo này hay bất cứ một cái chỉ báo nào khác thì cái cách chúng ta loại bỏ bớt đi những cái tín hiệu nhiễu nó là như thế nào. Thì ở trong trường hợp này, cái chúng ta sử dụng cái đường không này thì nó rất là dễ mà nó sẽ rất là gọi là thực sự nó rất là dễ dùng và nó rất là ai cũng dùng được cái chỉ báo này. Đó, cứ cắt lên thì chúng ta mua và cắt xuống thì chúng ta sẽ sell. Nhưng mà đối với cái chỉ báo này thì mình nghĩ cái tỷ lệ chiến thắng ở đây nếu mọi người nhìn qua thì mọi người thể nhìn thấy được là cái tỷ lệ win nó phải được đến 70-80% với cái chỉ báo này. Và với cách đánh này rõ ràng chúng ta kiếm được vài phần trăm một ngày, hơn 2%, hơn 3% một ngày là chuyện chúng ta có thể làm được khi chúng ta sử dụng cái chỉ báo này. Nhưng chúng ta sẽ làm như thế nào chúng ta loại bỏ bớt đi được những cái trường hợp mà nó bị fail thì chúng ta sẽ làm như sau. Thì ở đây mình đã nốt cho mọi người, mình đã chỉ cho mọi người cách để chúng ta loại bỏ bớt đi những cái tín hiệu nhiễu khi chúng ta sử dụng cách đánh là phá qua cái đường zero này. Đó là gì? Ở đây giao cắt của AO với đường không xảy ra thường xuyên nên có những cái tín hiệu nhiễu nó sẽ xuất hiện. Vậy nên cái quan trọng nhất là gì? Chúng ta chỉ nên giao dịch khi mà nó đi thuận theo xu hướng thôi. Đó, cái ghi chú đơn giản đấy là gì? Trong một xu hướng tăng chỉ được vào lệnh khi AO cắt từ đường không từ dưới lên và ngược lại. Trong một xu hướng giảm chỉ vào lệnh khi AO cắt từ đường không đi xuống. Đó. Thì đây là một cái mà mình muốn nói và mình muốn mọi người lưu ý về cái điều này. Chúng ta sẽ quay lại trên chart. Thì đây là trên cái chart của con vàng thì mình sẽ xóa đi toàn bộ những cái thông tin chúng ta đã vẽ chúng ta dễ nhìn. Thì như mọi người có thể thấy được là gì, là đây nó sẽ là trong một cái xu hướng, chúng ta sẽ tạm gọi đây trong một cái xu hướng tăng, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ dùng cái AO này như thế nào? Chúng ta sẽ dùng khi mà cái AO cắt từ đường dưới lên, nó sẽ một cái điểm nó phù hợp. Đó, một cái điểm nó phù hợp ở đây. Đó, cắt lên thì nó sẽ mua ở đâu đó quanh đây. Vậy thì khi mà ở đây nó bắt đầu nó tụt xuống đây thì sao? Tụt xuống đây thì đúng là nó phá ra khỏi cái trend, và ở đây AO đã bắt đầu nó cắt xuống. Nhưng ở đây nó chưa tạo ra một cái trend giảm nó hoàn chỉnh, tức là nó chưa tạo ra một cái trend giảm nó đủ lâu. Thì việc mà chúng ta sell ở đây thì cái khả năng ở đây nó bị fail nó rất là cao, thế nên chúng ta sẽ không sell ở cái điểm này. Đó, đây sẽ một cách lọc nhiễu rất là đơn giản để giúp cho mọi người biết được về cái trạng thái cũng như là về cách mà chúng ta đánh nó sẽ nên đánh như thế nào và nó sẽ nên làm gì trong một cái thị trường nó đang có xu hướng. Nhưng nếu mà chúng ta nhìn sang câu chuyện nó dài hơn và câu chuyện nó xa hơn thì sao? Chúng ta thử sang một cặp tiền đi để cho có một cái sự thay đổi nhất định. EU đi chẳng hạn. EU thì ở đây chúng ta sẽ thấy được một điều, đó là gì? Đó là đây là một cái xu hướng giảm, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ có được những cái điểm entry chúng ta sell ở đây. Chúng ta cứ sell thuận theo cái xu hướng này thì nó sẽ an toàn hơn cho chúng ta rất là nhiều. Và khi mà cái đường này nó lên thành một cái trend tăng như thế này thì chúng ta thấy một cái điểm nó giao cắt ở đây. Đó, chúng ta sẽ mua ở đây, bởi vì ở đây nó đã thấy là ở đây nó có một cái trend giảm, ở đây nó kết thúc một cái trend giảm rồi. Và nếu chúng ta dùng RSI thì ở đây chúng ta có khả năng chúng ta sẽ thấy ở đây nó xuất hiện một cái phân kỳ tăng. Thế nên cộng với cái việc mà AO ở đây nó phát hiện nó chuyển từ dưới âm sang dương thì nó sẽ giúp cho chúng ta cơ hội chúng ta mua nó sẽ rất là tốt. Đó, đúng không ạ? Vậy thì cũng tương tự như cái trường hợp kia, đây nó sẽ là một cái xu hướng nó tăng. Đó, thì đến cái điểm này nó sẽ phát hiện cho chúng ta một cái điểm nó phá vỡ ở đây. Và tại thời điểm này nếu mà giá đi xuống thêm như này nữa thì chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể thấy những cái AO nó bắt đầu nó dài lên thì chúng ta có thể mở được những cái lệnh sell chúng ta ở đây, nó sẽ an toàn hơn cho chúng ta rất là nhiều. Và đây mình đã có cho mọi người con Uzi trên màn hình, và đây chúng ta gần như chúng ta có thể chúng ta kẻ được qua hai cái đỉnh này, và chúng ta tạm thời thấy đây nó sẽ là một cái xu hướng nó tăng, đúng không ạ? Thì chúng ta bắt đầu chúng ta sẽ theo dõi cái đường AO ở đây, giá bắt đầu chạy và AO nó bắt đầu có cái xu hướng bắt đầu sẽ đi lên. Và đây là thời điểm AO nó phá qua cái trục không, và chúng ta nếu chúng ta an toàn chúng ta có thể đợi giá nó phá hẳn qua đây một nhịp nữa và chúng ta sẽ mua vào, thì ở đây nó sẽ rất là an toàn cho mọi người hơn rất là nhiều. Nó sẽ có một cái entry chúng ta ở đây. Và chúng ta có thể thấy được là AO đi lên và ở đây chúng ta mua nó thuận với cái xu hướng, nó sẽ an toàn cho chúng ta hơn rất là nhiều. Rồi sau đấy ở đây là gì? Nó ở đây nó chạm cái trend này nó đi xuống. Đó. Thì khi mà giá nó phá vỡ qua đây thì ở đây nó sẽ giống như những trường hợp kia, là khi mà ở đây giá nó phá vỡ qua đây và ở đây AO ở đây cái nhịp này nó mới đi xuống. Nhưng cái nhịp này nó chưa phải là một cái nhịp xuống sâu trong cái trend giảm nó hoàn chỉnh. Thế nên là chúng ta sell ở đây nó sẽ rất là rủi ro, nó sẽ rất là không an toàn. Đó.
Thì mình lưu ý và mình muốn nói cho mọi người là cái chỉ báo AO này thực sự nó rất là hay, và chúng ta cần dùng rất là nhiều để chúng ta thành thạo được nó, chúng ta master được nó. Và khi mà chúng ta nhìn được nó, chúng ta nhìn thấu được cái xu hướng của thị trường, và nó sẽ giúp cho chúng ta biết được là cái sức mạnh của cái xu hướng của thị trường nó đang là sức mạnh nào, sức mạnh là yếu hay sức mạnh nó là rất là mạnh. Đó. Thì trên đây là toàn bộ những cái chia sẻ của mình về cái cách sử dụng cái chỉ báo này một cách nó rất là đơn giản, và mình hy vọng là mọi người có thể áp dụng thử nó để dùng kèm với những chỉ báo khác, ví dụ như là ADX, ví dụ như là RSI, để chúng ta kết hợp với nhau chúng ta ra một cái combo rất là hoàn chỉnh, đúng không ạ? Và rất vui và rất hy vọng mọi người sẽ tham khảo những cái chỉ báo này, và nên nhớ bao giờ cũng vậy, chúng ta nên thử bằng những cái tiền demo trước khi chúng ta có những khoản đầu tư bằng tiền thật. Và trên đây là toàn bộ những cái chia sẻ của mình trong video ngày hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.